Mà tôi được Chúa dùng để đứng đây làm chứng về Chúa trước hội thánh. So today I'm given this opportunity to share with each and every one of you my testimony and how Jesus saved my life. Tôi có dùng một câu kinh thánh để làm nền tảng cho bài làm chứng của tôi. So I have a theme verse for you guys that I would like to share. Đó là trong sách Dung đoạn 13 câu 1. And it's in the book of John, chapter 13, verse 1. Lời Chúa nói như thế này. And it says this. Trước khi lễ vượt qua, Đức Chúa Giêsu biết là đã đến lúc Ngài phải rời thế gian để trở về cùng Cha. Ngài đã yêu những người của mình trong thế gian thì Ngài cứ yêu cho đến cuối cùng. So John chapter 13 verse 1 it says, It was just before the Passover festival. Jesus knew that the hour had come for him to leave this world and go to the Father. Having loved his own who were in this world, he loved them to the end. Hôm nay có em cũng đến ngồi đây cùng thờ phượng với chúng ta. So today we have those who are from English ministry joining us today. Và thật ra tôi biết rằng cuộc đời mà tôi tin Chúa cũng có một số nhiều anh chị em đã biết về tôi và cũng có rất nhiều người chưa biết tại sao tin tôi. Tin Chúa nữa. I know that there's many of you here who do know my story, do know my testimony, but there's also a number of you guys here who don't know my story. Trước đây mục sư Sam có hỏi tôi có dịp nào lên để làm chứng cho em cũng như khích lệ. So Pastor Sam also asked me if my testimony, if I had sort of a story that would also make an impact to those in English ministry. Hôm nay là cái dịp tôi làm chứng cho nên tôi có nói cho mục sư Sam biết và mục sư Sam vui và cho các em xuống đây để nghe tôi làm chứng về Chúa. So today I told Sam and sort of just to let EM know that I'm glad that you guys are here, that I can share my story with each and every one of you. Nói thật với hội thánh, ngay cả con cháu tôi cũng chưa biết tại sao tôi tin Chúa rồi đó. And to be honest, even my kids and my family, not all of them know my story and how I got saved. Gia đình tôi là một gia đình thờ cúng ông bà, thỉnh thoảng đi chùa. So back then, my family, we idolized our ancestors, and we'd also occasionally go to the temple. Tôi nhớ hồi tôi khoảng 8-9 tuổi. I remember a moment when I was about 8 or 9 years old. Vào một buổi trưa trời nóng nực. And there was just this hot afternoon. Tôi nằm trên nền nhà. I would lie on the floor of my house. Và tôi nhìn lên trên trời. And I stared in the sky. Tự nhiên có một câu hỏi trong đầu của tôi. And then there's this thought that popped in my head. Và câu hỏi đó nói rằng tại sao tôi có mặt ở đây? And that thought was, why am I here? Mà câu đó lặp lại 3 lần. And that thought would run through in my head about 3 times. Và không lặp lại nữa cho đến khi tôi biết Chúa. And that thought never came back until the day I accepted Christ. Tôi biết sau khi tôi biết Chúa rồi, Chúa có nghe cái câu hỏi này. And I knew that after I accepted Jesus in my heart, I realized that God was listening to my thoughts. Vào năm 1977, so it was in 1977, Chúa bắt đầu chương trình cứu rỗi trong gia đình của tôi. God had a plan to save my family. Anh tôi là người tin Chúa đầu tiên vào năm 1977. So my older brother was the first family member in my family to accept and believe in Christ. Vào một lễ Noel, and this is one Christmas season. Anh tôi có đến mời tôi đi nhà thờ để nghe nhạc Christmas. My brother, he invited me to attend church to listen to some Christmas music, Christian music. Và tôi từ chối liền ngay lúc đó. But I instantly refused. Nhưng trong lòng tôi tự nói rằng, because in my heart, in my mind, I said this. Tôi không thờ phượng bất cứ một ai ngoại trừ cha mẹ tôi thờ gì tôi thờ cái đó. That I will not follow any religion outside of my parents' religion. Chúa biết sự cứng lòng của tôi. So God knew how hard-headed I was. Cho nên Chúa có cách để cứu tôi. So God had a plan and a way to save me. Chúa cho tôi đi vượt biên để Chúa bày tỏ quyền năng của Chúa cho tôi thấy. So God let me flee from Vietnam in order for him to show how almighty and how powerful he is. Trước khi tôi muốn kể câu chuyện tôi đi vượt biên như thế nào, tôi có một cái đoạn video clip
để cho các em là những người sanh đẻ và lớn ở đây không thấy được cái hoàn cảnh cha mẹ của mình đi vượt biên nguy hiểm như thế nào. So before I share with each and every one of you my testimony, my story, at first I want you guys to watch this video clip to sort of, those who are from English ministry, to understand how dangerous fleeing from Vietnam was and sort of what us parents had to go through. Xin mời hội thánh. At first, it's hard to make out. A speck on the horizon. You take a closer look. A boat. A flag. An arm waving. A crowd gathers along the beach. This is the east coast of Malaysia. Final destination. Thousands of refugees fleeing Vietnam. Many don't make it this far. They're attacked by pirates, drowned, or starved to death. These have made it. But will the Malaysian police turn them away? Or will they be stoned by local villagers? The crowd waits to see how many will survive this time. Only a few fishermen helped the boat people ashore. We joined in. As far as we could tell, no one drowned coming ashore. Thank you, thank you, thank you. And just for that, some were grateful. Thank you, number one. Thank you, thank you, thank you. Very, very much, thank you very much. Do you think the people of the United States will accept Vietnamese refugees? In certain cases, I think that they will accept. In certain cases? Which cases? Those who have families there, and those who have worked for the Americans, and those who have been in the army. What about the others who have never worked for Americans, who don't have families there? What happens to them? I think that the Americans will make a choice and receive them all. Those who haven't been accepted by other countries. The United States will take all? Yes. You really believe that? I hope. Before we left, the people of Palau Bidong asked us if they could send a message to the people of the United States. We, the 3 members of the Vietnamese Refugee Committee here, on behalf of 23,000 refugees, we would like to give this message. It's only for humanitarian reasons, because we are living in very terrific conditions, and we hope that we will get all the help of the people and the government of the United States. Please help us to survive so that one day we can live in freedom again as you all. The United States are our only hope.
also given personal messages to take back, and at almost every turn there was always someone with another letter. In all, we collected almost 1,000 pieces of mail. And even as we left, there was just one more. Cảm ơn Diệu Tiền. Các em thấy đi vượt biên nguy hiểm, dễ chết lắm. Đó là những chiếc tàu họ được tới đảo Biển Đông. Còn trên đường đi mà gặp gió mạnh họ cũng chết. Không đủ thức ăn họ cũng chết, không đủ thức uống họ cũng chết. Và máy hư họ cũng chết. So you can see in the video an example of how tough and how rough it was and how it's easy for people to die there. And when you're on sea, like one gust of wind can flip you over. And not only that, like there's lack of food, lack of clothing, and just like you don't have your essential things that you need in life. Tôi có nghe bác sĩ Đức kể tàu của ông đi không đủ nước uống. I also remember Dr. Duck, Grayson David's father. He would share that, on his boat, there wasn't enough water. Gia đình ông tin Chúa nên ông cầu nguyện Chúa cho mưa. But he prayed, him and his family would pray for God to give him water. Thì tôi được biết rằng bác sĩ Đức thì trong đó mục sư Cường cũng cùng đi trong chuyến đó, theo tôi nghe như vậy. And I also heard that, and I know that not only Basi Duck was on that boat, but also Pastor Gung was also on the same boat as him. Không đủ thì giờ để tôi có thể cho các em coi hoàn cảnh sống ở trại tị nạn mà ba mẹ các em ở. Thiếu thức ăn, thiếu quần áo mặc. So I know that for those who are fleeing from Vietnam and us parents, like we would have lack of clothes and lack of food. Tôi nghe anh Đậm kể lúc anh ở trại tị nạn, anh không có những người thân nào ở Canada, Mỹ hay Úc. I know Chu Dam, Richard's dad, when he was fleeing from Vietnam and he was in a refugee camp, he didn't have any relatives or friends outside of Vietnam. Cho nên mấy anh em của anh Đậm là ba Richard phải trồng rau bán để mua thêm thực phẩm và quần áo. So Chu Dam had to plant vegetables and sell vegetables to make a living and to buy some clothes or buy some food. Nhưng mà khi gia đình của anh Đậm qua Canada này cũng vẫn còn trồng rau nha. But when he, even despite that, after arriving to Canada, he's still planting vegetables. Nhưng mà trồng rau đó để ăn với cho thôi chứ không có bán. But this time he's not selling those vegetables, he's giving them away. Tại vì giờ ba của Richard có nhiều tiền lắm. Because now he's filthy rich. Để nói trở lại chuyến đi vượt biên của tôi. So back to my story. Vào năm 1989, 1989, Chúa để cho tôi đi vượt biên cùng với chị Hồng. God led me and my older sister Hum flee from Vietnam. Tàu chúng tôi đi 3 ngày mất phương hướng. So we were in sea for about 3 days and we lost our sense of direction after that. Và mọi người quyết định đi về hướng mặt trời lặn là hướng west. So people in our boat, we suggested, hey, how about we go west? Let's head west. Mọi người biết hướng west là Thái Lan. But then we realized and we knew that, okay, if we head west, we're going to hit the country of Thailand. Thái Lan là một nơi có rất nhiều tàu cướp. But then we knew that Thailand had a lot of pirates that can potentially rob our boat. Nhưng chúng tôi mất phương hướng, chúng tôi phải đi về hướng west. But we had no choice but to just head west anyway. Chúng tôi chạy cho đến chiều. And we would sail until afternoon. Tàu chúng tôi gặp một chiếc tàu đánh cá nhỏ. We would come across the small fisherman boat. Và chúng tôi chạy tới đó để hỏi. So we would cruise and sail towards the boat and to ask them. Ở đây là ở đâu? Hey, where are we? Do you know where we are? Và họ nói đây là vùng biển của Mã Lai. And they told us we're in the Malaysian Sea. We're close to the Malaysian country. Mọi người mừng lắm. And we were so excited. We're so thrilled to hear this. Mà thật sự tàu của chúng tôi mục đích đi là muốn đi Mã Lai. Because initially our boat, we wanted to head to Malaysia. Và họ hứa họ phải dẫn tàu chúng tôi đi đến trại tị nạn. And they promised us and they told us, okay, look, we'll help bring you to the refugee camp in Malaysia. Qua ngày hôm sau, the next day,
thình lình có một chiếc tàu của Hải quân Mã Lai chạy đến tàu chúng tôi. Next day, all of a sudden, the Malaysian Navy, their ship would cruise right next to us. Và để xem tàu chúng tôi là tàu gì. And they would ask us, look, who are you? We're like, what are you doing? Và họ biết tàu chúng tôi là những người xin tị nạn. And then they found out and realized that we were refugees trying to go to Malaysia. Và họ nói rằng để họ kéo chúng tôi đến, dẫn chúng tôi đến trại tị nạn. And they told us, okay, look, we'll help you. We'll bring you to the refugee camp. Mọi người rất là mừng. And we were happy. We were thrilled. Họ dẫn chúng tôi đi được 2 tiếng đồng hồ. So they would guide us and sort of sail with us for about 2 hours. Rồi họ dừng lại. And then all of a sudden they stopped. Và họ nói cho tàu chúng tôi biết rằng And they told us this. Họ vừa nhận được điện ở từ trong chính phủ của họ. That we just got news from our government. Nói rằng hiện bây giờ các trại tị nạn đều đóng cửa. That all refugee camps in Malaysia were full. Và không nhận người tị nạn nữa. And that we weren't accepting any more refugees. Họ khuyên chúng tôi nên trở về Việt Nam. And they suggested us, look, just go back home, go to Vietnam. Mọi người lúc đó khóc lại và năn nỉ xin cứu chúng tôi. So when we heard this news, we would cry and we were depressed and we would beg them. Sự xin này kéo dài nửa tiếng đồng hồ. And we would do this for about an hour, just begging them. Rồi thì tự nhiên chúng tôi thấy những người lính hải quân cầm súng chĩa chúng tôi. And then for some reason, all of a sudden, we would see the Navy ship, the soldiers on there, pointing their guns at us. Mọi người trên tàu tưởng rằng chắc họ bắn chúng tôi. So people on our boat, we thought, okay, look, they're going to shoot us and we're going to die today. Người thuyền trưởng tàu Mã Lai á, mới hỏi rằng có ai biết tiếng Anh không? Họ muốn hỏi vài điều. And then the captain of the Navy ship asked our boat, look, does anyone here know how to speak English? Và có một anh chạy qua bên đó nói chuyện với người thuyền trưởng. And so luckily we had one person who can speak English and sort of translate for us. Và họ chỉ rằng họ thấy có một nhóm thanh niên 4-5 người đang đứng làm cái gì, có phải để có ý đồ chống lại họ hay không? So then the captain told our translator, look, I see this group of like teenagers on the side of your boat and I think they're doing something fishy. Like, are they planning something against us? What are they doing? Rồi người thông dịch nói y như rồi người thông dịch mới nói ra tôi xin lỗi ý hay không, thì người thông dịch chạy qua những người thanh niên này mới hỏi rằng người thuyền trưởng hỏi các anh đang làm gì. So then our translator just translated what the captain said and asked that group of teenagers, look, what are you guys doing? Họ chỉ nói rằng chúng tôi chỉ biết cầu nguyện lên Đức Chúa Trời và xin giải cứu. And their reply was, we just know how to pray to God and ask God to rescue and save us. Cái sự lại lục nan sinh này vẫn kéo dài thêm nửa tiếng đồng hồ nữa. And then it wasn't until half an hour later, người thuyền trưởng thay đổi suy nghĩ. all of a sudden the captain changed his mind. Và họ hứa rằng họ sẽ đưa chúng tôi vào đất Mã Lai. And they promised us, okay, look, we'll help bring you to shore. We'll help bring you to Malaysia. Lúc đó tôi nhận thức được liền, tôi hiểu được liền. And then for some reason, something hit me and I realized Lời cầu nguyện của những người thanh niên này, Đức Chúa Trời nghe và nhậm lời. that the prayers of those teenagers, that God was, or their God was listening to their prayers. Khi tàu hải quân đưa chúng tôi vào đất liền, giao cho một quân đội của Mã Lai, lính Mã Lai. So when we got to Malaysia, we were taken care of by the army, the Malaysian army at that time. Và đưa chúng tôi ở trong rừng, ở đó 10 ngày. And we would stay in the jungle for about 10 days. Bắt đầu từ đó tôi không hiểu tại sao con mắt tôi hay để ý đến những người thanh niên này. And for some reason, I don't know why, but I always kept an eye on those teenagers over there. Và tôi thấy mỗi buổi chiều họ thường hay cầu nguyện và ca hát. And I would see every afternoon they would sing and they would pray to God. Sau 10 ngày, quân đội của Mã Lai đưa cho chúng tôi một chiếc tàu khác. So after 10 days, the army, they gave us a boat. Và khuyên chúng tôi nên đi Indonesia hay đi Úc, hoặc là nên trở về Việt Nam đi. Then the army suggested, look, take this boat and look, either go to Indonesia, go to Australia, or go back to your homeland. Chúng tôi không còn con đường lựa chọn nào và phải cứ đi thôi.
But the thing is, we had no choice, so we had to leave anyways. Khi chúng tôi đi ra ngoài khơi xa rồi đó, So when we're about to get off from shore and start heading out, chúng tôi gặp lại chiếc tàu hải quân trước đó. all of a sudden we crossed paths with the Navy ship again. Và họ cũng nhận ra chúng tôi nữa. And then we both recognized each other. Rồi họ nói rằng họ sẽ dẫn chúng tôi đến gần vùng đất của Indonesia. And then they promised us, okay, look, we'll help bring you to Indonesia. Khi gần tới Indonesia rồi, So when we were almost to Indonesia, họ chào tạm biệt chúng tôi và chúng tôi cũng chào tạm biệt họ. Đương nhiên chúng tôi rất biết ơn họ. and we parted ways, we both said goodbye, and we were just really appreciative and grateful for them. Khi chúng tôi đến một cái đảo của Indonesia, When we got to the small island in Indonesia, và trên đảo đó chỉ có 100 người à, we realized that the island had a population of 100 people, mà trên tàu chúng tôi tới 180 người. but our boat had 140 people. Mà chúng tôi ở đó tới 12 ngày. And we would stay there for about 12 days. Nhưng mà người dân ở trên đảo đó rất tốt. But then the people of the island were super generous. Họ cho chúng tôi thức ăn, nước uống và liên lạc đến trại tị nạn Cao Quỹ Liên Hợp Quốc để đem tàu đến chở chúng tôi về trại tị nạn. So then, like, they would feed us, they would give us food, they would give us water, they would take care of us and nourish us. And they also were able to contact the United Nations, the UN, to help rescue us and bring us to a refugee camp. Trong thời gian 12 ngày ở đảo đó đó, And within the 12 days of staying there, ngày nào tôi cũng để ý đến những người thanh niên này. every day I would always notice and keep an eye on those same teenagers. Thường vào chiều tối họ hay cầu nguyện Đức Chúa Trời và họ ca hát. Because they would still continue to sing and pray to God. Tôi biết họ là người yêu mến Chúa. And I knew that these were people who truly loved God. Khi đến trại tị nạn, When we arrived to the refugee camp, tôi thấy những người thanh niên này đi nhà thờ. I noticed that these teenagers would go to church. Đó là nhà thờ Công giáo. And they would go to this Catholic church. Hội thánh biết không, khi mà những người tị nạn đi đến trại tị nạn á, bắt đầu có những nỗi lo mới cho tương lai của mình. You know, when you are arriving at a refugee camp, the people and the refugees, we always worry about the future and we're concerned of what's going to happen next. Tôi đi chùa để có tấm lòng biết ơn. So what I would do, I would go to the temple and sort of meditate and thank. Tôi không nhận được sự bình an. But despite doing that, I still didn't feel any peace within me. Tôi cũng đi đến nhà thờ Công giáo. Then I would also go to the Catholic church. Tôi cũng không nhận được sự bình an nào cả. And I still didn't feel any peace within me. Có một hôm, Then there's one day, có một anh đi cùng tàu với tôi, rủ tôi đi nhà thờ Tin Lành, mà anh này không phải là tín đồ Tin Lành. there was this person who was also on the same boat as me, invited me to go to this Protestant church with him, but even though he wasn't a Christian himself. Và tôi nói ok, đi. So I was like, okay, fine, let's go, YOLO. Khi chúng tôi đi đến nhà thờ Tin Lành ở đó đó, So when we arrived to the Protestant church there, tôi thấy có một bảng hiệu, chắc cô Hà sẽ biết, đó là trong Ma-thi-ơ đoạn 11 câu 8 nói như vậy. so I would see this plaque in front of the church and would say the verse, this scripture. It was Matthew chapter 11, verse 28. Trong đoạn này nói như vậy: hỡi những kẻ mệt mỏi và gánh nặng, hãy đến cùng ta, ta sẽ cho các ngươi được yên nghỉ. So the verse in front of the church, it would read this from Matthew chapter 11, verse 20. It says that this is Jesus speaking here. It says, "Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest." Rồi chúng tôi vào trong nhà thờ để nghe mục sư giảng. And then we would finally enter the church and listen to the pastor preach. Hôm đó mục sư giảng về tình yêu thương của Đức Chúa Trời. And that day, the pastor, he would preach about God's love. Ông nói rằng Đức Chúa Trời yêu thương hết tất cả mọi người. And he would preach about how God loves each and every one of us. Và muốn đem mọi người về ở trong nhà của Đức Chúa Trời. And that he wants to save everyone and bring everyone into his house and his home. Rồi, sau đó ông kêu gọi tin Chúa. And then after his message, he made an altar call for those who want to accept Christ. Tôi không hiểu tại sao lúc đó tôi đi lên tin Chúa nha. And for some reason, I don't understand why, but all of a sudden, I went up and accepted Christ.
Sau khi tôi cầu nguyện tin Chúa, And after I prayed to God, những cái sự lo lắng trong đầu của tôi tự nhiên biến mất. all of a sudden my worries, my anxiety, my stress in my mind just vanished. Và tôi cố lo trở lại nhưng mà vẫn không xảy ra. And even moments where I sort of want to think and worry about the future, it doesn't come back anymore. Rồi khi chúng tôi ra về, tôi nhìn lại tấm bảng đó. So when I was leaving the church and heading back home, Và tôi thấy lời này có ý nghĩa. I would read that verse in front of the church again, and I knew, okay, this had significant meaning. Tôi muốn cho các em biết, khi một người tin Chúa ở Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ở trại tị nạn đó, First, I want to give you guys a heads up of how the refugee camp, in the Vietnamese refugee camp, how they ran. khi mà mình tin Chúa, mình muốn làm báp têm, phải học lời Chúa và làm bài thi. That these Vietnamese refugee camp churches, their rule was, look, you have to study and write this test in order to get baptized. Mà trong bài thi của mình á, phải đạt từ 60 điểm trở lên mới được làm báp têm. And when you write this test, you have to at least get a 60% or over to be able to get baptized. Tôi nhớ lúc đó những người thi trên 100 người. I knew there was about at least 100 of us writing this test to get baptized. Sau khi thi xong, người đó cho biết số điểm của mỗi người. So after we all wrote our tests, they would tell us our marks. Lúc đó tôi 59 điểm. I only got 59%. Tôi không được làm báp têm. I wasn't able to get baptized. Và hơn nửa số người fail. And there was more than half of us that failed this test. Và tôi biết rất nhiều người bỏ Chúa luôn. And I knew many people that were writing the test that failed just abandoned the church, abandoned God. Trong đó có tôi. I was included. Tôi về tôi kể cho chị Hồng tôi nghe So mọi then chuyện. I would go home and tell my older sister Hom like the story of what went down, what happened. Tôi nói từ đây sắp tới tôi không đi nhà thờ nữa. And I told her, look, from this day on, I'm not going to church again. Tôi nói rằng đi nhà thờ sao khó quá, tin Chúa khó quá. Because I told myself, look, why is going to church and believing and following God so complicated, so difficult? Lúc này Chúa dùng chị thôi. But then God used my sister. Nhưng mà chị Hồng tôi lúc đó chưa có tin Chúa nha. Despite the fact that my sister wasn't even a Christian at that time, Chị tôi nói rằng nếu mà mày tin Chúa thì mày phải ráng mày theo. Nếu mà mày có học lời Chúa để là mày làm bài test thì điều đó tốt cho mày thôi. and she would tell me this and encourage me this. Look, if you study more and write this test more and, just learn more about the word and stuff, it doesn't hurt, It's just better for you anyways. So why not just keep on pushing at it? Đương nhiên tôi biết điều này nhưng mà tôi vẫn không đi. And despite I knew this fact, but I still refused to go. Nhưng mà chị tôi cứ khuyên ngày này qua ngày, khuyên hoài đến lúc tôi mềm lòng và tôi trở lại. But then my sister would keep on pushing me and push me until finally I softened up and I was like, okay, let's go. Và tôi học và thi lại để làm báp têm. So then I would study some more and then I wrote the test again. Đương nhiên kỳ này tôi cố gắng và tôi đạt được điểm cao. Now this time I got a high mark. Tôi vui vẻ để làm báp têm ở ngoài biển. And I was super pumped that I killed the test because now I'm able to get baptized. Sau khi mà tôi tin Chúa rồi, So after I accepted Christ, tôi nhận được một cái lá thơ của ba tôi từ Việt Nam gửi sang. I actually received this letter from my dad when I was at refugee camp. Ba tôi mới kể như vậy. My dad would write me this. Sau cái ngày con đi một ngày rồi đó, gia đình nhận được một cái lá thơ từ tòa đại sứ Mỹ kêu lên đi phỏng vấn và cho hết gia đình đi Mỹ. That the letter would say this from my father, who was mailing to me from Vietnam, and the letter said this: the day after you left and fled from Vietnam, we received a letter from the U.S. Embassy stating that your family was allowed to immigrate to America after I left. Đi theo chương trình ODP. And it was through this program called ODP. It was Order Departure Program that the America sort of set up for refugees. Tôi biết rằng Chúa cố tình cho tôi đi vậy để Chúa cứu tôi. And I knew that God made me go through all that so that He could save me. Đến ngày tôi qua
Canada này. So, to the time I arrived to Canada, Và tôi vẫn sinh hoạt với hội thánh ở đây thờ phượng Chúa vào mỗi Chủ nhật. I would join this church here, OVAC, and would attend this service here every Sunday. Có một ngày nọ tôi có một vấn đề với hội thánh ở đây. But then there's this one moment I had issues and problems with this church. Lúc đó tôi có Sơn với Helen Thủy Tiên nhỏ lắm. And at that time, I had my two kids. I had David and I had Helen. We were just both young kids at that time. Tôi nói với Tiết là tôi không muốn đi nhà thờ. And I told my wife that, look, I don't want to go to this church anymore. Mục sư phone thăm tôi và khuyến khích tôi trở lại. But then PastorGung, the senior pastor, he would call me and encourage me, look, to just sort of come back. Và cũng nhiều anh em trong hội thánh cũng khuyên tôi trở lại. But it wasn't just him. It was many people in the church that would call me and contact me to encourage me to come back. Và tôi nói tôi không đi. But I was like, no, I don't want to do anything with it. Nhưng mà bây giờ Chúa dùng vợ tôi. But now this time, God used my wife. Tuyết nói như vậy. And my wife would say this. Mình đi thờ phượng Chúa chứ mình đâu phải thờ phượng người ta. That we worship God and we don't worship anyone else. Tôi biết điều đó nhưng mà tôi không thích đi. And I knew it, but I didn't do anything about it. Nhưng mà Chúa hay lắm. But God's amazing. Chúa dùng vợ tôi nói đến nỗi tôi nhức đầu tôi phải trở lại. God is so amazing because He would use my wife to nag me until I got a headache. Và tôi trở lại. So then I came back. Và tôi sinh hoạt bình thường và tôi gia nhập vào nhóm nhỏ ở khu vực của tôi. And when I came back, I decided I joined this small group within my community. Rồi tôi học được nhiều cái kinh nghiệm của anh em trong nhóm nhỏ. And I was able to learn a lot and experience a lot of things with the people within my small group. Và tôi thấy hay và từ đó tôi bắt đầu đọc lời Chúa. And I realized how great it was. So then I began to study God's word. Và bắt đầu từ đó Chúa chỉ cho tôi biết tại sao tôi có mặt ở đây. And then after that, God made me realize and answered my question, why am I here? Đó là trong sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 26. It's in the book of Genesis chapter 1, verse 26. Nói như vậy. And it says this. Đức Chúa Trời phán rằng chúng ta hãy làm nên loài người như hình ta và theo tượng ta, đặng quản trị loài cá biển, loài chim trời, loài súc vật, loài côn trùng, bò trên mặt đất và khắp cả đất. Genesis chapter 1, verse 26, it says this. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over all the creatures that move along the ground. Từ đó tôi có ý thức. Tôi hiểu được mình cũng phải biết khắt khe quản trị cùng với mọi người giữ gìn trái đất này. And I knew that we had a purpose to be on this earth, and it's to just live on this earth and to take care of this world. Giống như trước đây, gia đình của tôi, tất cả bao nhiêu rác tôi cho vô một bao một cho khỏe rồi bỏ. Giống như trước đây, gia đình của tôi có bao nhiêu chỉ bỏ vô một thùng rác một thôi. Như plastic, giấy, đồ ăn, các thứ vô một bao. Bỏ rác. Okay. One more time. I can do this. Không đáp. Như trước đây. Before this time. Gia đình của tôi ở đây nè. My family here. Tất cả mọi thứ rác đều bỏ vô một bao rác đen. Okay. All my garbage, plastic, metal, whatever, we put in the same bin. Cho nó khỏe. To make it easy. Yeah. Nhưng mà khi tôi hiểu được lời Chúa tôi không làm vậy. But then I realized when I learned God's word, I realized this. Rồi tôi biết plastic bỏ riêng, giấy để riêng và rác bỏ riêng. Look, to take care of the world and save the environment, I need to recycle. I need to put the plastic in the blue bin, the paper in the black bin, and compost in the green bin. Và tôi thấy hiện bây giờ thời tiết của trái đất này đã có thay đổi bởi vì loài người không biết giữ gìn. And that for those who don't help the environment, save the environment, those who don't participate in that can't save the world, but those who do this can help improve the earth.
Giống một ví dụ mà ở Việt Nam tôi biết, When I was in Vietnam, I knew this. như trước đây hồi nhỏ, con sông ở Việt Nam có rất nhiều cá. In Vietnam, there was a lot of Sông river, there are a lot of rivers, a lot of cá. a lot of fish in the rivers. Dạ. Nhưng mà bây giờ khi tôi về lại không còn con cá nào. But now coming back to Vietnam, there's no more fish in the rivers Bởi vì người ta không biết giữ gìn cá lớn cá nhỏ, họ bắt ăn hết. because they didn't know how to take care of the sea. They just ate them all. Nhưng mà Canada này biết giữ gìn cho nên chúng ta vẫn còn cá thực phẩm ăn. But the thing is, Canada, we know how to take care of our land. That we still have fish in our water, and we still have animals and creatures there. Đó là một điều tôi học được. And that's sort of a thought that I realized and I learned. Và Chúa cho tôi biết thêm một câu thứ hai nữa, đó là trong sách Giăng đoạn 15 câu 6. And there was this second verse that Sách Giăng đoạn 15 câu 16. Book of John, chapter 15, verse 16, and it says this. Chúa nói như vậy: chẳng phải các ngươi đã chọn ta, bèn là ta đã chọn và lập các ngươi, để các ngươi đi và kết quả, hầu cho trái các ngươi thường đậu luôn, lại cũng cho mọi điều các ngươi sẽ nhân danh ta cầu xin Cha thì Ngài sẽ ban cho. And so John chapter 15, verse 16, it says this. You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit, fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you. Tôi hiểu được. And I Chúa understand chọn chúng ta để đi nói về tin lành cho mọi người. that God chose us so that we are able to spread the word and to testify about Him. Theo như tôi biết trong Kinh Thánh nói, And I knew in the Bible it says đáng đi ra nói về tin lành trước đây là Chúa chọn người Do Thái. that before anything that God chose the Jewish people at that time. Bởi vì người Do Thái làm những cái điều không đẹp lòng Đức Chúa Trời, nên Đức Chúa Trời chọn dân ngoại là chúng ta đi nói về Chúa cho mọi người. And there was moments where God will sort of discipline the Jewish people in that time, the Old Testament. Trước đây đúng ra Chúa dùng người Do Thái để nói tin lành. And He would use the Jewish people to spread His word. Nhưng mà người Do Thái làm những cái điều mà Chúa không được đẹp lòng. And there were some moments where the people at that time didn't do the things that God approved of. Cho nên Chúa chọn chúng ta. But God still chose those people. Chose us. Để chúng ta đi nói tin lành cho mọi người. To share His word with everyone else. Cho nên khi tôi hiểu được những điều này rồi, So when I finally understood this, tôi không ngại gì tôi nói tin lành cho mọi người. I was able to just share with many people about my faith. Khi mà tôi nhìn lại và tôi đã chối Chúa 3 lần. And now when I think about it, I realize that I rejected God 3 times. Chúa chúng ta có rất nhiều cách để đem chúng ta trở về. But yet God has so many ways to still rescue us. Để đem chúng ta về nhà của Chúa. To bring us back home. Tùy theo sự vâng lời của chúng ta. According to His way. Tôi có vài điều để nói với các bạn trẻ. I do have some encouragement to tell the young people here. Vì các em thấy cha mẹ các em đi vượt biên nguy hiểm chừng nào. So you can see how dangerous and how your parents risk their lives when they're fleeing from Vietnam. Khi cha mẹ các em qua sống ở đây, And that when they arrive to Canada, cha mẹ các em vẫn có một nỗi buồn với các em. even when they arrive to Canada, there's still this one factor that they're not quite happy about or disappointed about. Tôi không nói đó là lỗi các em nha. And I'm not saying that this is your fault. Bởi vì ngôn ngữ và phong tục tập quán. But it's the differences of our language and our culture, that barrier. Cha mẹ các em không giỏi tiếng Anh.
that us parents, we're not great at English, mà các em thì không giỏi tiếng Việt. but you guys aren't good at Vietnamese either. Cho nên giữa cha mẹ với các em á, cái sự quan hệ với nhau á, đôi khi không tạo lên cái sự hiểu với nhau. So sometimes when we try to communicate with each other, we don't understand each other. Và các em thấy người Việt nói theo cái cách của người Việt Nam á, có thể làm cho các em không thích. And sometimes you would see the Vietnamese people do their thing and talk, and sometimes you guys don't like it. Tôi biết rất nhiều gia đình Việt Nam sống ở đây. But I know a lot of Vietnamese families here Giữa cha mẹ và con cái có một khoảng cách. that there's like this gap between the parents and their children. Bởi vì ngôn ngữ. And it's because of language. Và bởi vì các em sanh đẻ và lớn lên ở đây theo phong tục của người Canada. And that because you kids, you grew up or were born here and you were living through the Canadian culture. Mà cha mẹ các em vẫn còn ảnh hưởng theo phong tục của người Việt But the Nam. thing is, us Vietnamese parents, we were raised in the Vietnamese culture. Cho nên á, đôi khi cha mẹ nói chuyện với các em á, trở ngại ngôn ngữ và đôi khi á, các em không hiểu được tình yêu thương của cha mẹ đối với các em là thế nào. And because of that difference of culture, sometimes you guys don't understand our love towards you guys. Chính vì vậy Chúa có lời dạy cho chúng ta. But the thing is, God teaches us this, Hãy kính hiếu cha mẹ người. that we must honor our mother and fathers. Chúa có lời hứa. But then God promises Chúa sẽ cho chúng ta sống lâu trên đất này. that you will be blessed and that you will be able to live long in this world. Cho nên biết rằng các em sống ở đây, ảnh hưởng theo ở đây. And I know that us kids, you young people here are raised and sort of grew up in this place. Cho nên á, mỗi khi cha mẹ các em muốn nhờ em một cái gì, hay là về ngôn ngữ hay về bất cứ một cái gì, các em nên vui vẻ làm. That when we sometimes ask you guys for some favors and ask you guys for some help, to please sort of, be smile when you do it for like sometimes, and sort of be joyful to help out. Không có ai thương các em ngoại trừ Chúa hơn cha mẹ của mình. And I want you guys to realize this, that other than God, no one loves you as much as your parents do. Thêm một lời nữa. And one more thing. Tôi biết các em bây giờ có một số đang đi làm và một số chuẩn bị sẽ đi làm. I know there's some of you guys here who are, about to start your career or have already started your career. Tôi biết chắc rằng các em sẽ gặp nhiều dạng người từ khắp các quốc gia đến đây sống và làm việc. And through your jobs and your career, that you will eventually, or if you have not already, meet other immigrants. Thì nhiều loại người thì sẽ có nhiều phong tục tập quán khác nhau. And that all these different immigrants will have their own different language and different culture. Và sẽ gặp những cái cách nói chuyện cũng khác nhau luôn. And you will see how they have different accents and different languages. Cho nên các em, tôi biết các em sẽ không thích điều này. And sometimes some of you guys might not even like it or sort of be fond of it. Nhưng mà Chúa có dạy chúng ta về. But God teaches us this, Chúng ta phải yêu thương họ. that we must love them Và chấp nhận họ. and have sympathy for them. Bởi vì Chúa cũng tạo ra những người đó. And because God also created them too. Khi các em làm điều này mà khi họ cần các em giúp đỡ, các em nên vui vẻ làm. So when those immigrants, they ask you for help, you help them out, have sympathy for them. Chính các em help họ làm thì họ sẽ biết các em là con cái của Đức Chúa Trời. And by helping them, they are able to see that you're children of God. Và đó cũng là một cơ hội các em nói về Chúa cho họ biết nữa. And through that, you will be given an opportunity to share about God's love to them. Bây giờ nói về lại gia đình của tôi. So now, back to my story, my family. Từ khi Chúa có chương trình cứu rỗi trong gia đình của tôi. And when God had a plan to save my family, Và hiện bây giờ Chúa đã cứu tất cả con cháu của chúng tôi được tổng cộng 29 người. that God was able to save about 29 of my family members. Có 3 người tin Chúa nhưng mà không đi nhà thờ. There's 3 people who believe in God, but they don't go to church.
Nhưng mà tôi tin rằng một ngày nào đó Chúa có cách sẽ đem họ trở về. But I still believe that God will have His plan and His way to save those 3 people. Cảm ơn hội thánh, cảm ơn các em. Thank you very much, everyone, and yeah.